sẽ cùng thực hành vẽ một lọn tóc bạn nhé. Bước đầu tiên cũng là sketch. Mình sẽ chọn một tông màu tím, còn bạn cũng có thể chọn những tông màu khác tùy ý nha. Mình sẽ bắt đầu xác định những mảng tối trước để tạo khối cơ bản cho lọn tóc. Kế đến là blend màu, tạo độ mềm mại hơn. Mình tiếp tục tạo những khu vực như là tối, trung gian, sáng và cứ tiếp tục như vậy nhé.
sợi tóc. Bước này mình rất thích vì mình vẽ rất là tự do, miễn là mình vẽ theo chiều của tóc bạn nhé. Nếu bạn thích video này, xin giúp mình nhấn đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Bạn cũng có thể xem nhiều video vẽ tương tự trên kênh của mình. Cảm ơn bạn.